Con xin chắp tay kính lạy Đức Phật Thích Ca. Con xin chắp tay khấn nguyện Phật A Di Đà. Đời con bấy lâu mang nặng bao la nghiệp chướng, mang nặng thù oán sân si, u mê lầm lạc, đường đi không có lối về. Ngày nay xin chư Phật mười phương chứng chi, ghi nhớ tỏ tường đời con thành tâm sám hối.